Bạn gặp trục trặc trong công việc. Vậy bạn đã có giải pháp nào chưa? Hay bạn đang thành công trong công việc, nhưng bạn có cách gì để giữ sự thành công ấy chưa? Nếu câu trả lời là chưa thì chúc mừng các bạn ở cả hai nhóm khi xem video này. Bởi video này sẽ chỉ ra gốc của công việc. Nếu bạn bất ổn trong công việc, bạn sẽ biết xử lý tận gốc. Nếu bạn thành công, sẽ biết mình đã thành công vì sao và biết làm gì để giữ sự thành công ấy. Nội dung video sẽ giúp bạn các bước sau. 1. Cách thấu triệt công việc. 2. Cách thấu triệt bản thân để làm tốt công việc. 3. Cách thấu triệt con người cùng làm việc. 4. Cách thấu triệt môi trường làm việc. 5. Làm việc như thế nào để đạt đích của mình. 1. Cách thấu triệt công việc. Hiểu rõ công việc là điều đầu tiên giúp cho bạn thành công. Vậy hãy tìm hiểu và trả lời các câu hỏi đơn giản sau đây. Nhiệm vụ công việc đó là gì? Quy trình công việc đó như thế nào? Kết quả cần đạt được là gì? Công việc đó yêu cầu bạn phải đáp ứng những điều kiện gì? Bạn phải thật rõ ràng trong từng câu trả lời. 2. Cách thấu triệt bản thân để làm tốt công việc. Hiểu rõ bản thân chính là để phát huy thế mạnh của mình trong công việc. Bạn sẽ biết cách làm việc một cách chủ động và tự tin. Bạn cần hiểu rõ mình trên những phương diện sau. Tính cách, thói quen, nguyên tắc cá nhân, sở trường, sở đoàn. Bạn phải tự trả lời một cách nghiêm túc. Cùng với các câu trả lời từ câu hỏi ở phần 1, bây giờ là lúc bạn kết nối tính cách nào của bạn phù hợp và không phù hợp với công việc. Ví dụ, kế toán là một công việc yêu cầu phải cẩn thận. Nếu bạn là người tỉ mỉ, rõ ràng thì tính cách này cần phát huy. Nhưng bạn là người hay nóng giận, tính cách này là không phù hợp rồi. Thói quen nào phù hợp và không phù hợp với công việc? Ví dụ, bạn hay dậy muộn nhưng bạn làm nghề dạy học và phải đến trường đúng giờ. Thói quen này là không phù hợp. Sở trường nào của mình cần phát huy khi làm việc? Ví dụ, bạn có ngoại hình yêu nhìn và linh hoạt trong giao tiếp. Nó rất phù hợp với công việc phải tiếp xúc với khách hàng của bạn. Sở đoàn nào sẽ ảnh hưởng tới công việc? Ví dụ, bạn không biết hát nhưng yêu cầu công việc phụ trách về hoạt động tập thể. Khi kết nối phần 1 và phần 2, bạn đã nhìn thấy rõ ràng hơn những điểm mạnh của mình để tự tin và chủ động trong công việc. Và cũng thấu rõ những hạn chế cần phải khoanh vùng lại để không được bộc lộ. Hãy luôn cảnh báo chính mình rằng, nếu tính cách, thói quen, sở đoàn nào của bản thân mà thể hiện ra thì chắc chắn sẽ để lại hậu quả. Từ đó, bạn sẽ mất thời gian để giải quyết. Và nếu không giải quyết được thì đó chính là nguyên nhân bất ổn trong công việc. Đó là lý do vì sao bạn hay gặp trục trặc khi triển khai công việc. Vậy là sự bất ổn đến từ chính bạn chứ không phải từ người khác hay từ môi trường làm việc. Khẩu hiệu dành cho bạn là, hãy chiến thắng chính mình bằng ý chí. 3. Cách thấu triệt con người cùng làm việc. Trong môi trường làm việc tập thể sẽ có nhiều nhóm người. Bạn luôn mong muốn được làm việc với những người hợp với bạn. Tuy nhiên, đó là điều kiện lý tưởng. Bạn hãy mau chóng quay trở về thực tế. Giải pháp là bạn sẽ đối diện bằng phương pháp thấu triệt họ. Trước hết, bạn cần hiểu rõ những người thường xuyên làm việc cùng nhau. Thay vì nói chuyện phiếm với nhau thì bây giờ bạn hãy chú ý quan sát, lắng nghe các đồng nghiệp để thấu triệt họ trên những phương diện như bạn đã thấu triệt bản thân mình. Tính cách, thói quen, nguyên tắc cá nhân, sở trường, sở đoàn. Ví dụ, một người có tính cách hay soi mói người khác. Vậy bạn chỉ làm việc với họ và không để ý đến những điều họ nói, không tham gia những cuộc chuyện phiếm của họ. Đó là cách bạn kiểm soát cảm xúc của bản thân và kiểm soát thời gian để tránh lãng phí thời gian với họ. Một người có thói quen ngủ trưa. Vậy đừng nhắn tin, gọi điện cho họ vào lúc đó vì sẽ không có kết quả tốt. Đó là bạn đã bám vào thực tế. Một người rất thành thạo ngoại ngữ. Vậy bạn có thể phối hợp với họ khi cần dịch các văn bản. Một người hay quên. Vậy bạn đừng bao giờ giao cho họ cầm chìa khóa phòng làm việc. Một vài ví dụ để gợi mở cho bạn thấy hiệu quả của việc thấu triệt đồng nghiệp. Đích của bạn là không để lại hệ quả xấu nào trong quá trình làm việc. 4. Cách thấu triệt môi trường làm việc. Nhiều bạn gặp trục trặc bởi không hiểu rõ môi trường làm việc. Chẳng hạn như bị trừ lương, cắt thưởng vì vi phạm quy định.
Hay bạn phải mất thời gian để làm lại một việc nào đó vì sai quy trình xử lý công việc? Vậy hãy dành chút thời gian để rà soát lại các nội dung sau. Nội quy nơi làm việc. Quy trình giải quyết công việc. Chức năng, nhiệm vụ của các đơn vị liên quan. Ai là người phụ trách từng nhiệm vụ? Cách liên lạc với họ thế nào? Ví dụ, nội quy cơ quan yêu cầu sáng thứ Hai hàng tuần phải mặc đồng phục. Bạn vi phạm sẽ bị cắt thưởng. Bạn sẽ mất thời gian phải làm lại hoặc chờ đợi nếu không thấu triệt chức năng, nhiệm vụ của một bộ phận có liên quan đến công việc mà bạn đang xử lý. Khi đó, bạn lại tự nhủ, giá như mình thấu triệt từ trước thì mọi việc đã hanh thông rồi sao? Hay như bạn xử lý một loạt công việc liên quan đến nhiều bộ phận nhanh hơn người khác. Lý do là vì bạn đã biết việc này phải làm việc với ai và còn thấu triệt từng người đó nữa. Đấy là bạn đã biết ai là gốc để giải quyết từng công việc. 5. Bạn sẽ làm việc như thế nào để đạt đích của mình? Sau khi có kết quả của 4 bước trên, bạn đã thấu triệt công việc, thấu triệt bản thân, thấu triệt đồng nghiệp, thấu triệt môi trường làm việc. Giờ là lúc bạn làm việc theo một phương pháp mới. Phương pháp này chắc chắn sẽ không để lại hậu quả trong công việc của bạn. Tên gọi của phương pháp là 4 tròn. Tròn tâm, tròn việc, tròn hành xử, tròn nhân duyên, tròn tâm. Vì bạn đã thấu triệt thế mạnh của mình rồi nên bạn sẽ tự tin và chủ động trong mọi nhiệm vụ để làm việc một cách chuyên tâm. Khi bạn đưa tâm vào công việc, thành quả sẽ đến với bạn. Tròn việc. Bạn đã thấu triệt công việc rồi thì thực hiện theo quy trình để đạt kết quả như yêu cầu và triệt để công việc. Triệt để công việc là không còn phát sinh việc gì phải giải quyết sau này. Khi đó mới là tròn việc. Tròn hành xử. Bạn đã thấu triệt đồng nghiệp rồi thì biết lựa chọn cách giao tiếp tốt nhất với từng người, từng nhóm đối tượng để ai cũng hài lòng và không ai kêu ca phàn nàn về bạn. Bạn sẽ để lại ấn tượng tốt với mọi người nếu luôn tặng họ nụ cười. Nụ cười không mất vốn mà rất có lãi đấy. Vậy tại sao ta không đầu tư nụ cười vào công việc nhỉ? Tròn nhân duyên. Nhiều người có thói quen khi giao tiếp là hay hứa hẹn nhưng rồi không thực hiện. Một ví dụ đơn giản về một lời hẹn sau khi kết thúc công việc là hẹn gặp bạn sau nhé. Hãy nhớ rằng, bạn hứa và bạn có thể quên lời hứa nhưng người nghe không phải ai cũng quên đâu. Họ không thấy bạn thực hiện lời hứa, cho dù là rất nhỏ thì bạn sẽ mất uy tín với họ. Thậm chí còn để lại ân oán. Do đó, trong giao tiếp khi làm việc hãy tập trung vào đích là đạt kết quả công việc và không hứa hẹn gì. Thay vào đó là một câu nói để kết thúc công việc. Và tất nhiên là tặng họ nụ cười của bạn. Đến lúc này, nếu bạn hay trục trặc trong công việc thì bạn đã tìm được phương pháp mới. Nếu bạn là người thành công trong công việc thì sẽ biết lý do vì sao và biết giữ sự thành công bằng phương pháp nào rồi. Bạn hãy ứng dụng vào công việc của mình thôi. Nếu đạt kết quả tốt thì sẽ comment bên dưới và đăng ký kênh để xem các video tiếp theo. Ứng dụng đúng thì thành công trong công việc sẽ đến với bạn. Kết quả là chân lý.